hai tay lên cao thì nó khi thì vào lưng thẳng lên thẳng thì lên thẳng thò ra tay chạy sang chạy slowly gập tay tay phải thẳng nâng lên mắt lên one tay chạy gập drop your left elbow left side two three four five six thì nó khi thì vào thò ra đôi bên tay phải gấp tay chạy thẳng mắt lên nâng lên one two three four five six thì nó khi thì vào hai tay lên thì nên tôi thò ra slowly hai tay sau hai tay xuống gấp tay nên xuống twist here chơi slowly thì hai tay gấp một hai ba bốn năm sáu từ đầu lên nên thẳng hai tay lên từ nào hít thở ra slowly từ đôi bên cố lên hai tay gập tới nên xuống one two three four five six đầu lên hai tay lên cao từ nào hít thì vào mắt lên nâng lên hai tay thẳng mỏi nút lên two three four five six thở ra em bé hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng cầm xuống ngực xuống ha slowly từ từ lên thẳng em bé one two three four five six từ từ lên thẳng then now hit thở ra mèo coming for cat pose cô lên trời slowly từ từ đầu lên nâng lên then now hit thì vào chân phải lên cao slowly từ chân phải lên chân thẳng thở ra gập chân đầu xuống đo chập chân sit now hit thì vào lên cao thở ra xuống một lần nữa now hit thì vào one more thở ra xuống lần cuối last one now hit thì vào dừng quên hold is there one two three four five six thở ra chân cấp đo chập chân hai ba sit vững hợp vững bốn năm sáu từ từ chân xuống đôi chân đôi bên nào hít thì vào đầu lên chân chạy lên cao lift your left leg up thở ra gập chín đầu xuống nào hít thì vào lên thở ra xuống slowly từ từ đo chập chân một lần nữa nào hít thì vào chân lên cao thở ra gập trên slowly từ từ lần cuối last one now hít thì vào dừng weight one two three four five six thở ra từ từ xuống one two three four five six từ từ chân xuống nên thẳng mầm lên quay ngược từ nào hít thở ra downward facing dog quay ngược tay thẳng chân thẳng từ từ cột chân xuống trời slowly từ từ cột chân xuống từ từ có môi chân lên one slowly từ từ lift your toe up two three cố lên try môi chân lên four five six chân phải lên cao từ nào hít thì vào chân thẳng cố lên one two chân lên cao three four five
Six, thò ra chân phải lên chút, từ từ sang phải nín thôi. Side of your mat, okay? Sang phải. Hai tay thẳng, chân chạy thẳng. Then now hít tay vào, nín thẳng slowly, từ từ. Mầm xoang, chân chạy gối xuống. Mầm xoang, push your hip down as much as you can. Chân chạy thẳng. Try to keep your leg straight. Thò ra slowly từ từ hai chân thẳng, gập tay đầu xuống nín xuống. Try to keep your leg straight, both legs. Now hít tay vào một lần nữa từ từ mầm xuống, chân chạy thẳng, đầu lên mắt lên, slowly từ từ chân chạy thẳng, mầm xuống trời. Thò ra chân thẳng, cúi xuống, cố lên trời, slowly. Chân gần mà không sao. Then now hít tay vào lên, slowly từ từ. Chân đấy, ok. Mông xuống. Thò ra slowly từ từ thẳng, chừng quên hold still, slowly try. One, two, three, four, five, six. Từ từ mông xuống, nâng lên mắt lên, slowly từ từ chân chạy thẳng, mông xuống nục lên. One, two, more từ từ. Three, four, five, six. Từ từ hai tay gấp, quỳ tay xuống, nín thẳng slowly từ từ cô lên. One, chân chạy thẳng, cúi xuống chơi, cúi xuống. Two, three, four, five, six. Từ từ tay chạy gấp, chân chạy cúi xuống, chân thẳng, slowly tay phải. Rồi nín thôi. Tay phải nằm gối, then slowly từ từ gối phải xuống chân quên. One, tay phải thẳng. Two, three, four, five, six. Slowly tay phải lên, tay phải sang trái, mầm xuống nín tay phải cố lên. Slowly từ từ mò ngoài, open your shoulder, mầm xuống push your hip down. Two, three, four, five, six. Chân chạy gấp, nằm gọt chân slowly từ từ tay thẳng, mò ngoài nâng lên mắt lên. One, two, three, four, five, six. Từ từ hai tay xuống nền thẳng, slowly từ từ chân phải xoạc chân trời cố lên try. Cố lên, slowly từ từ mâm xuống, hai tay xuống nín thẳng, để nào hít tay vào lưng thẳng, slowly tay phải lên cao. One, two, tay phải. Three, four, five, six. Thò cho xuống, hai tay sang ngàn ha, cầm xuống nực xuống, open your hands shoulder level, slowly từ từ cố lên. Lần cuối last one. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Từ nào hít tay vào, hai tay cặp đầu lên, thò ra chân phải sau, mầm lên quên gốc. Hồ, cố lên. One, two, cố lên mà, đây quay. Three, four, five, six. Đôi chân trời, then now hít tay vào, chân chạy lên cao, chân thẳng. One, two, three, four, five, six. Thò cho chân chạy lên chuốc sang trái, đây ok. Nín thẳng, chân phải gối xuống, chân phải thẳng, hai tay thẳng nâng lên mắt lên, mò vai nục lên, mầm xuống, push your hip down. Thò ra từ từ hai chân thẳng,
Slowly try hai tay gấp nên xuống. Cô lên trời. Nào hít tay vào, mầm xuống, nâng lên mắt lên cô lên try. Thở ra chân thẳng. Một lần nào hít tay vào. One more, một lần nữa. Thở ra từ chân thẳng, hai tay gấp. Lần cuối last, rồi nào hít tay vào, mầm xuống nâng lên, mắt lên cô lên slowly từ mầm xuống. Thở ra từ chân thẳng, chân quên hold stay slowly từ hai tay gấp. One, two, three, four, five, six. And now hít tay vào, nín thẳng, chân quên mầm xuống, hai tay thẳng, mắt lên cô lên. One, mầm xuống chơi, mầm xuống cô. Hai, ba, bốn, năm, sáu, hai tay gấp, cúi tay xuống nín thẳng, slowly từ từ. One, ôi trời ơi. Three, two, four, five, six. Gấp chân mà, slowly từ từ. Ok, try here, gấp chân. Slowly từ từ, tay phải gấp, tay chạy nằm gối. Then now hít tay vào, nâng lên. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào, slowly từ từ cô lên tay chạy sáu, mầm xuống, nên tay chạy sang phải. One, two, three, four, five, six. Tay chạy sáu, chân phải nằm gõ chân, slowly từ từ gập chân. One, two, come out. Three, hai tay gập nên thẳng. Four, five, six. Ok, hai tay xuống, hai tay thẳng. Slowly từ từ chân chạy xoạc chân. Mầm xuống, hai tay thẳng trời, hai tay thẳng, tay lít. Ok, mầm xuống, xoạc chân. Slowly từ từ tay chạy lên. Then now hít tay vào, nâng lên, mắt lên. One, two, hold it. Three, four, tay sao? Ok. Five, six. Then now hít thở ra, hai tay sang ngang, cầm xuống, ngực xuống, lưng thẳng, hai tay sang ngang chưa? One, two, three, inside, four, xoay tay đằng tay, five, six. Then now hít tay vào, quay lại hai tay thẳng, đầu lên, chân chạy sáu, mầm lên, quên ngược. Cô lên lưng quay last. One. Ok, không sao, lưng quay. Hai, ba, bốn, năm, sáu, em bé. Thả lỏng, relax. Mom xuống em bé. Hít thở bình thường. One.